em. Sống một mình đã bao năm, giờ có nhau sưởi ấm em chịu không? Em ơi, mình cưới nhau nha, cưới cho vừa lòng bà với má. Hối anh hoài, cũng hối em hoài, thôi thì bao hiếu cho ông bà nhà. Anh sẽ mang trầu cau với đôi đèn sang nhà em để xin mẹ cha được làm chồng em. Xin mẹ cha được bên cạnh vui buồn cùng với em, còn đời anh sẽ chỉ giao phó cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới đeo vào tay nàng dâu mới, bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Nghiêng đầu sát vào nhau, nở nụ cười rất tươi, là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui cuộc đời. Trần kiếp này hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu, kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi, anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai
cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Họ nhà trai đã đến xin phép được nhập gia. Có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thân. 29/9 năm Quý Mão là ngày làm tháng tốt. Hai gia đình họ nhà trai và nhà gái đã thống nhất tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu Diếp Thì và Cẩm Tiên. Trong lễ thành hôn ngày hôm nay, tôi xin phép được giới thiệu đại diện họ nhà trai gồm có ba mẹ của cháu Diếp Thì, cô ba, cô dưỡng sáu, cô dưỡng tám, bà út, dì dưỡng bảy, dì dưỡng chín, dì dưỡng mười, anh chị em bên nội và bên ngoại cùng bạn bè thân hữu của cháu Diếp Thì về tham dự lễ thành hôn ngày hôm nay. 2023 nhằm ngày 29/9 năm Quý Mão là ngày lành tháng tốt. Hai gia đình họ nhà trai và nhà gái đã thống nhất tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu Diếp Thì và Cẩm Tiên. Trong lễ thành hôn ngày hôm nay, tôi xin phép được giới thiệu đại diện họ nhà trai gồm có ba mẹ của cháu Diếp Thì, cô ba, cô dưỡng sáu, cô dưỡng tám, bà út, dì dưỡng bảy, dì dưỡng chín, dì dưỡng mười, anh chị em bên nội và bên ngoại cùng bạn bè thân hữu của cháu Diếp Thì về tham dự lễ thành hôn ngày hôm nay. Bắt đầu đôi lại, đây là quý xui của tôi, đây là xui nhỏ thứ ba, đây là xui 22, đây là xui gái thứ tư. Và bằng có hơi bỏ chạy, có bà nội và quý thanh lập. Hôm nay họ nhà trai kính đưa đến những lệ vật như sau. Hiện vật gồm có 6 mâm trầu cao, trà, rượu, bánh và trái cây. Hiện kim nữ trang của cô dâu gồm có một đôi bông hột xoàn, một chiếc chuyền, một cặp kiềng, một cặp nhẫn, một cặp lắc. Tiền thông dụng 30 triệu. Họ nhà trai xin kính trình với họ nhà gái. Họ nhà gái chấp nhận chú lễ nhưng mà cái tiền thông dụng là chú dạ con xin lỗi. Tiền thông dụng thì tôi xin trả lại cho tôi. Xin lỗi chú Hạnh, tiền thông dụng tôi trả lại. Thank you.
Nhiều khi kiếm đâu cô tích trên đời, thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Điều anh mong thật ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu, yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ. Rồi và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Oh, oh, oh. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Và con tim cùng chung một nhịp khi ta có đôi. Cuộc đời anh là để cho hai đứa em cây anh cây cây luôn.
dân lao thấm tình trầu cau, xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dân lâu thấm tình trầu cau, xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu.
sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Mẹ nói vậy luôn mẹ. Thế là chị từ giờ này sao không tôi có gì anh chị hãy bỏ thêm. À, tôi xin thật là cảm ơn anh chị. Dạ. Dạ. Chị nói về tôi rất cảm ơn anh chị. Dạ. Chị cũng có lo. Dạ. Con á. Con á. Này là con trao này là được. Giá qua là con học như là con gái. Là vì sao? Hai vợ chồng là bỏ tay với nhau để sống. Hai dâu một rể. À, đứa nóng thì đứa nguội. Thế là mình cứ nóng hết. Để đi. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chờ đợi em bấy lâu nay.
sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về mỗi tối, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nên anh ráng sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Mong cao sang chỉ mong ngày kết duyên cao trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông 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 ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây, mà em hiền ba em không khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm đó mình ơi.
yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chào cáo anh đưa tới giảm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng, ngày thành hôn của đôi ta. Bắt đầu. Bên có dâu hiền, nhà đơn viên ương cũng sẽ chính thức bắt đầu bước vào ngưỡng cửa mới.
từ đây sẽ cùng nhau xây đắp tương lai, dành trọn những tháng ngày tươi đẹp và tràn đầy hạnh phúc cho nhau. Và cũng như để đáp lại tấm chân tình của toàn thể quý vị quan khách đã không quản ngại đường xá xa xôi đến chung vui với gia đình chúng tôi ngày hôm nay, sau đây đại diện thân tộc hai họ xin trân trọng kính mời ông Trần Viết Biên là thân phụ của chú rể sẽ có đôi lời phát biểu. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa thân tộc bên nội và bên ngoại, kính thưa mấy khách thân hữu gần xa, hôm nay là ngày lễ tân hôn của hai con chúng tôi và Nhất Thùy và Cẩm Tiên. Tôi xin thay mặt cho hai gia đình xin chân thành cảm ơn quý khách đã dành thời gian quý báu đến chúc phúc cho hai con chúng tôi. Xin cảm ơn nhà Lê Công đã tạo điều kiện và tổ chức tiếp đãi chu đáo trong buổi lễ hôm nay. Thay mặt gia đình xin chân thành cảm ơn tất cả quý con khách. Trong quá trình tiếp đãi có vấn đề gì sơ xuất mong lòng quý khách thông cảm. Chúc quý khách dồi dào sức khỏe, thành công của cuộc sống. Mời quý khách dùng bữa tiệc vui vẻ ngon miệng. Xin chân thành cảm ơn và trân trọng kính chào. Và ngay sau đây sẽ là những khoảnh khắc thật đẹp, thật ấn tượng, rất được trông chờ, được dành riêng cho cô dâu và chú rể. Để mở đầu cho ngày hạnh phúc, xin trân trọng kính mời anh chị cùng di chuyển về phía tháp bánh và thực hiện nghi thức cắt bánh. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful. Chủ môn hai họ. Trước tiên xin mời cô dâu và chú rể cùng dâng những lời chủ yếu đến các vị chủ môn họ nhà cha. Xin quý vị vui lòng thông cảm. Xin cảm ơn. Muốn em là má của con anh là sau này. Muốn em là con của tiếng anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhị bái cao đường.
chẳng ý nghĩa gì. Thế nên anh phải cố gắng, bồng ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba Lá, ngoài xa ra ngoài hồ cá mình cũng ra. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn em bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình nhì bãi cao đường cụ thể giao bãi đêm nay ta sai ta bãi. Người quê mình chân chất, đường nhà anh cứ đi bằng chân đất. Không sao, trưởng là anh thân nhất, lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tất. Làm vô miền Tây không có như còn phải dễ, chỉ cần gặp đầu anh luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm, hậu bao em tai ghế. Một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga ghế, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Một mình lần xe qua tới, thưa mẹ cha một bài ca, hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba Lá, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ra. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên địa nhì bãi cao đường cụ thể giao bãi đêm nay ta sai ta bãi. Qua ngàn vạn nàng giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên địa nhì bãi cao đường cụ thể giao bãi đêm nay ta say ta bãi. Bông. Chờ người mai mối để sớm tôi có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi làng trai đi qua rước dâu đông vui. Xe hơi khách qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quang viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mặn mà hai nhà thông gia cười ha ha. Trai nắng vui ghê, tiếng nhạc sập xinh đám cưới đôi mình lính đinh. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối để sớm tôi có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em,
quần tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà thấy ghê hồng ghê xong chờ ngày mình lên xe bông em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng hey. Giờ anh đã chúc xong xuôi đàn trai đi qua rước dâu đông vui sẽ hơi kết hoa màu trong lòng anh thêm nôn nao ban viên hai hò rộn ra hò reo lứa đôi tình thêm mặn mà hai nhà thông gia cười ha ha lâu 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 thì ta mới nhậu một lần vui lên đi cùng nhau say hết đêm nay qua ngày mai mình cùng xe đắp tương lai cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này giờ lần đã chúc xong xuôi đàn trai đi qua rước dâu đông vui sẽ kết hoa màu trong lòng anh thêm nôn nao quan viên hai hò rộn ra hò reo lứa đôi tình thêm mặn mà hai nhà thông gia cười ha ha bye.
chưa mình tin giấc dài. Anh đi cùng bố trai mà sao anh cứ ế quài. Qua 20 con trăng mà chưa tìm được người nắm tay. Con tim em trong trắng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa em cầu tình duyên, mong sao may mắn ra duyên có luôn người yêu. Để đêm về lòng thôi